đấy, hai bố con đi sửa xe đấy, xe mới đấy, mới toanh, xe mới toanh của mày đấy. Đấy, mới chưa? Cháu xe mới toanh rồi. Hai về cho tự đi về nhá. Xe mới toanh, lồng đỏ. Đấy. Đi chưa? Quá đẹp luôn. Lại được xe mới toanh luôn. Đi đi nha. Hi, hello hello, bé Ngọc Ba đang đi. À, nhanh lên nhanh lên nhanh lên, bé đang lên dốc. À, đang phố phường Xuân Hòa, bé Nga đang đi dạo phố phường Xuân Hòa. Nhìn đường, đi nhanh lên. Nhanh lên. Ui, bé Mai đã sắp về gần đến nhà rồi. Hành trình của bé Mai đi sửa xe đạp đây. Cứ bình tĩnh nhá. Ui, nhanh quá. Mà đi nhanh quá. Ui, bé Ngọc Bài. Ui trời.